This is Mr. Shan, and today I'm your teacher. We will have a new unit today. So I hope you will have an interesting and fun lesson. Và thầy là Sang đây, và hôm nay thầy sẽ là giáo viên của các bạn. Và hôm nay hy vọng các bạn sẽ có một tiết học mới, một bài học mới, một unit mới thật là thú vị và vui nhé. Yes, and this is our lesson today. That's in Unit 2, Lifestyle, Vocabulary, page 18 and 19. Thì đây là bài học của chúng ta ngày hôm nay. Đó là bài Unit 2, Lifestyle. Và chúng ta học về phần từ vựng. Và các bạn sẽ mở sách ra ở trang số 18 và 19 nhé. Okay, now think. This is the questions and you need to answer it by your ideas. Thì bây giờ thầy sẽ cho một câu hỏi và các bạn sẽ trả lời câu hỏi đó bằng cái ý tưởng của bạn nhé. First, and this is the questions. What are the last 3 decisions you made? Thì bây giờ các bạn sẽ suy nghĩ thử ha. Ba cái quyết định cuối cùng, không, ba cái quyết định gần nhất mà các bạn đã làm là đã thực hiện đó là gì? Ok. 2 minutes, mấy bạn 2 phút để nghĩ nhé. Okay, now I give you example. Bây giờ thầy sẽ cho các bạn có ví dụ. This is my answer. Đây là cái câu trả lời của thầy ha. The last 3 decisions I made. Okay, now listen. What are the last 3 decisions you made? The latest 3 decisions I made. Considering buying a new car, choosing a new phone, deciding which subjects to focus on at school. Thì đây là 3 cái quyết định mà gần nhất mà thầy đã thực hiện. Thứ nhất là quyết định xem xét là mua cái xe hơi mới. Chế thôi, chứ tôi làm gì có tiền mà mua xe. Thứ hai là chọn một cái điện thoại mới, iPhone hay là Samsung. Deciding which subject to focus on at school. Thì hoặc là mình chọn một cái môn học nào đó mình thích, để một cái môn học nào đó để mình tập trung vào đó, giống như là một môn học có liên quan đến việc thi chuyển cấp hay việc thi đại học gì đó, đặc biệt là cái môn 1 thế mạnh của mình. Ok. Còn các bạn thì sao? Okay, this is our lesson today, making decisions. And after the lesson, you can talk about your ability to make decisions. Okay, let's go. First stage today is the presentation. Let's go. Okay, and now you will listen the new vocabulary and repeat twice. Okay. Stick with. Stick with. Okay, stick with. To continue doing something the way you did or planned to do before. Example, I'm sticking with practicing guitar every day. One day I will be a rock star. Stick with ở đây có nghĩa là giống như là gắn bó với một cái gì đó. Giống như là tôi gắn bó, tôi dính với cái việc mà luyện tập cái guitar mỗi ngày nào đó sẽ trở thành một rockstar. Yeah. Thì giống như là cái việc bạn dính ha, hoặc là gắn bó với cái việc làm gì đó. Take one's time. Take one's time. Make up one's mind. Make up one's mind. Okay, make up one's mind.
To decide nghĩa là mình sẽ quyết định cái gì đó. Yeah. Thì đây ông này đang đứng đây, mình có nhiều thứ và nhiều con đường đi ra, và ông ấy phải quyết định con đường nào nó đi ha. Let's go. Put off. Put off. Put off. To decide or arrange to delay an event or activity until a later time. Giống như là trì hoãn cái việc gì đó. Giống như bạn này, bạn đang ngủ nè, bạn nói later, chút nữa đi, giờ đang ngủ bận lắm. Put off có nghĩa là bạn ấy đang trì hoãn cái việc này ha. Rush into. Rush into. Rush into. To start to do something without considering if it is the right thing to do or the best way to do it. Thì nó ngược lại với cái push off hồi nãy là trì hoãn, thì đây là mình để nhanh ngay lập tức mình bắt tay vào cái việc đó luôn. Ví dụ example, my test tomorrow, I need to rush into studying now. Thì ngày mai là cái ngày thi kiểm tra môn toán phải không? Vậy thì tôi bây giờ cần phải bắt tay ngay vào cái việc học. Bây giờ ngay luôn, ngay và luôn, không được trì hoãn nữa. Yeah. Giống như ngay lập tức kìa. Drop out. Drop out. Drop out. Not to do something you were planning to do. Có nghĩa là bạn bỏ cuộc, không làm cái đó nữa. No, mình nghỉ, không chơi nữa, không làm cái đó nữa. Example, he dropped out of the race after 2 laps. Có nghĩa là giống như là được 2 vòng đua thì anh ấy bỏ cuộc, anh ấy rời khỏi cuộc đua, không chơi nữa. Now listen and repeat all the words again, and you have 2 times. Stick with. Take one's time. Make up one's mind. Stick with. Take one's time. Make up one's mind. Put off. Rush into. Drop out. Put off. Rush into. Drop out. Okay, this is exercise 1. Check the meaning of the words and phrases. In blue, in the questionnaire, match each of the words and phrases with definition 1 to 8. And this is on the page 18 and 19. Thì bây giờ mình sẽ tới bài số 1, nằm ở trang số 18 và 19. Các bạn sẽ nhìn vào những cái từ và những cái phrase ở trong màu xanh dương ở trong cái questionnaire đó. Sau đó các bạn nối vào những cái định nghĩa này ha. Ví dụ example, bây giờ mình hãy đọc ví dụ cho các bạn trước. Number 1, say yes to something. Number 2, not make an effort to do something. 3, postpone something. 4, decide something too quickly. Thì đây mình có một số cái keyword ở đây thầy cho các bạn thấy. Thứ nhất là say yes to something, not make an effort, và postpone này bạn nghĩ với nó từ gì, và decide mà nó như thế nào, quickly. Ok, các bạn sẽ nhìn vào đây ha. Ok, rồi bây giờ các bạn sẽ chùm ha. Các bạn sẽ lựa những cái từ xanh dương này. Stick with, think twice, try out, okay, hesitate, take my time, don't bother, make up my mind, consider, avoid, get on with, put off, drop out, commit, rush into, keep my options open. Thì bây giờ bạn sẽ nói với những từ nào ha. Các bạn sẽ tự làm trước, sau đó thầy sẽ sửa cho các bạn.
Okay, let's go. Say yes to something. Commit. Yes. Okay. Number 2. Don't bother. Number 3. Nãy mình học trên cái từ new word rồi đó. Put off. Và number 4. Decide quickly. Rush into. Okay. Còn tiếp tục ha, mình có decide, not hurry, not change, choose not to participate. Ok, mình sẽ chọn những cái từ nào? Ok. Decide thì đó là make up my mind. Ok, not hurry. Take my time, nãy mình học rồi ha. Not change. Yes, stick with. Mình nãy mình dính vào, gắn bó vào cái đó. Ok, choose not to participate. Drop out, hồi nãy mình có học rồi ha, cái này giống như bỏ cuộc vậy. To do the questionnaire with a partner, then check your answers with the key. Thì bây giờ các bạn sẽ mở trang số 19 ra, các bạn vào mã exercise 2. Và đó là các bạn sẽ làm cái questionnaire này với lại bạn của mình. Và các bạn hãy chọn theo đáp án mà bạn nghĩ là đúng với mình ha. Và sau đó các bạn sẽ check với lại cái key ở dưới. Do the questionnaire in pairs, then read the key. Nhớ là các bạn làm theo cặp và sau đó mình sẽ đọc cái key ở dưới. Number 1, you're in a restaurant with your family. It is easy to decide what to eat. What do you think about this? You're at a swimming pool on the seaside. How do you get into the water? You have got homework which you don't need to hand in until next week when you do it. Your friend sends you a message to invite you to a party next month. Thì đây là những cái câu hỏi và bạn hãy lựa chọn câu trả lời là phù hợp với mình. Mình làm trước mấy câu này nhé, và sau đó mình sẽ làm tiếp câu tiếp theo. Là mấy bạn hãy hoàn thành cái questionnaire này, sau đó mấy bạn sẽ đọc cái kết quả ở dưới. Ok, let's go. Ok, rồi sau khi các bạn đã hoàn thành cái bài questionnaire của mình, sau đó bạn sẽ đối chiếu với key. Mình có mostly A answers, mostly B answers and mostly C answers. Thì tương ứng với những cái đáp án các bạn chọn, các bạn sẽ thấy được bạn là một người như thế nào. Với mostly A answer, với phần lớn cái đáp án gọi là A, thì nó sẽ là You are a very decisive person. That's right.
Make sure you don't rush into things too quickly without considering your options. Don't. Thì đây có nghĩa là bạn là một người quyết đoán mà bạn không có vội vàng khi đưa ra bất kỳ cái quyết định nào cả khi mà bạn có nhiều sự lựa chọn khác nhau. Mostly be answer that means you are a bit indecisive. That's not always a bad thing. At least you aren't rushing into things. Thì nếu như bạn chọn câu B thì có nhiều câu B quá thì có nghĩa là bạn không phải là một người, bạn có một vài cái không quyết đoán lắm, nhưng mà nó không phải là điều xấu đâu, và ít nhất là bạn không có bị vội vàng khi đưa ra bất cứ quyết định nào. Và mostly C answer, you're neither decisive nor indecisive. Thì bạn không phải, bạn ở giữa cái quyết đoán và không quyết đoán. You prefer to avoid decisions. Thì bạn thường né tránh cái việc đưa ra quyết định. Và nhưng mà bạn biết đó, thỉnh thoảng mình cũng phải đưa ra quyết định, cho nên là hãy luyện tập nó đi. Okay, practice. Học xong rồi thì mình luyện tập. Now, this is exercise 3. Watch or listen to 3 people discussing their results from the questionnaire. Match 1 to 3 with A to C. Bây giờ các bạn sẽ mở trang 18 ra và các bạn sẽ làm bài exercise 3. You will watch or listen to 3 people talking about the result of the questionnaire. Thì bây giờ các bạn sẽ nghe 3 người đang thảo luận với nhau về cái kết quả của questionnaire mà bạn vừa làm với partner bạn ở cái bài số 2. Sau đó mình làm gì nữa? Trước khi đó mình làm gì? Before that, you read the names and possible answers. Thì cho bạn phải đọc những cái tên này trước và sau đó cho những cái đáp án mà bạn cho là đúng. After that, you will watch or listen to and match the people to the description. Thì sau đó mình sẽ nghe và nói với những người này với những cái description chính xác, có nghĩa là bạn check lại cái đáp án của mình hồi nãy là đúng hay sai. Okay, we have Joel, Olivia, and Taff. And we have A is very decisive. B doesn't enjoy making decisions. And C puts things off. Bây giờ trước khi các bạn nghe thì các bạn sẽ nói vào cho đúng, mấy bạn sẽ tự đoán thử đáp án này cho phù hợp và sau đó thầy sẽ cho các bạn nghe 2 lần. Bạn nói vào và sau đó thầy sẽ sửa cho các bạn nhé. Các bạn phải làm gì để trước đáp án nào? Okay, go. Unit 2, Vocabulary, Exercise 3. Joelle, how good are you at making decisions? I'm not sure. I mean, I can make decisions, but I prefer to put things off, especially if it's something difficult, like making arrangements with friends. I guess I'm someone who likes to keep my options open. Olivia, are you a decisive person? Yes, definitely. I'm someone who sticks with my decisions. For example, I'm pretty good at buying presents because I always know what I want to get before I go into the shop. I'm quite an organised person, and I like to get on with things as soon as I can so I can tick them off my list. Theo, how good are you at making decisions? I'm pretty indecisive. For example, ordering food at a restaurant. I can never decide what I want. I'm no good at shopping either. I go to every shop to see what they've got, and then I can't make up my mind after seeing so many different options. Making decisions just isn't something I enjoy. Okay, second time. Unit 2, Vocabulary, Exercise 3. Joelle, how good are you at making decisions? I'm not sure. I mean, I can make decisions, but I prefer to put things off, especially if it's something difficult, like making arrangements with friends. I guess I'm someone who likes to keep my options open. Olivia, are you a decisive person? Yes, definitely. I'm someone who sticks with my decisions. For example, I'm pretty good at buying presents because I always know what I want to get before I go into the shop. I'm quite an organised person,
and I like to get on with things as soon as I can so I can tick them off my list. Theo, how good are you at making decisions? I'm pretty indecisive. For example, ordering food at a restaurant. I can never decide what I want. I'm no good at shopping either. I go to every shop to see what they've got, and then I can't make up my mind after seeing so many different options. Making decisions just isn't something I enjoy. Okay, now check the answer. First, about Joel. Listen first. Joel, how good are you at making decisions? I'm not sure. I mean, I can make decisions, but I prefer to put things off, especially if it's something difficult, like making arrangements with friends. I guess I'm someone who likes to keep my options open. So number 1, we match with the letter C. Push things up. Ha, mình có là đó, mình nãy bạn cũng nói là bạn thường có cái xu hướng là sẽ trì hoãn quyết định đó. And number 2, Olivia. Olivia, are you a decisive person? Yes, definitely. I'm someone who sticks with my decisions. Yeah, yes, and stick with my decisions. Cho nên mình nói với câu A is very decisive. And last one thì mình biết là câu B rồi, nhưng mà mình sẽ listen again để biết tại sao là câu B nhé. Theo, how good are you at making decisions? I'm pretty indecisive. For example, ordering food at a restaurant. I can never decide what I want. I'm no good at shopping either. Yeah, indecisive. Và sau đó mình sẽ nói là không biết mình cần phải chọn cái quyết định nào. Ok, đó là doesn't enjoy making decisions. Các bạn có làm đúng không? Okay, next is the last stage, production. Exercise 4, use it. Mình sử dụng những cái gì mình đã học để áp dụng vào phần này nhé các bạn. Work in groups, talk about the result, talk about your results from the questionnaire. Say how decisive you are and give examples, use the key phrases. Thì sau khi các bạn hoàn thành questionnaire xong thì bây giờ các bạn sẽ sử dụng cái kết quả đó để nói về phần này. Và thể hiện là mình là một người decisive như thế nào. Và sau đó chọn những ví dụ và sử dụng những cái key phrase sau. Thì mấy bạn sẽ ở trang 18. Alright, prepare your answer individually. Các bạn sẽ tự chuẩn bị cái đáp án của bạn. Remember to think of examples to explain your answers. Then discuss in groups how decisive they are. Remember to use the key phrases. Tell me who in your group is the most and least decisive and why. Nhớ là cuối cùng thì các bạn phải cho thầy biết là người nào trong nhóm là người nào mà có thể đưa ra quyết định tốt nhất và tệ nhất, tại sao. Thì mình có cái example ở trên đấy. Mình phải đưa thì các bạn think of example để giải thích cái này câu trả lời của bạn thì đây chúng ta sẽ dùng cái đó để giải thích cho cái phần most and least decisive này. And this is the key phrases. Thì đây là cái key phrases của các bạn đây. Và nhớ sử dụng nhé. Talking about strengths and weaknesses. Thì đây là cái nói về điểm mạnh và điểm yếu của mình. How good are you at? I'm really good at. I'm someone who. I'm no good at. That. Is or isn't something I enjoy. Okay? Và bây giờ các bạn làm đi, sau đó thầy sẽ cho các bạn coi một cái ví dụ về những cái đáp án mà của thầy. Rồi các bạn sẽ xem xét coi là mình đã nói đúng chưa. Ok, go.
Okay, and this is my example. Okay, listen. You're in a restaurant with your family. Is it easy to decide what to eat? I usually decide fairly quickly, and then I stick with my decision. You're at a swimming pool or the seaside. How do you get into the water? I go for it. Run or jump straight in. Why wait? How good are you at making decisions? I am someone who decides quickly, and I hate putting things off. Rồi, các bạn đã biết cách sử dụng những cái từ trong key phrases của mình chưa? Ok. After you finish all the exercise, you move to the last part. Finished. Write 3 tips to help people become more decisive. Use words and phrases from the questionnaire. Share your tips with the class. Which are the best ones? Write the tips individually, then compare its best. Which tips you think are the best and why? Bây giờ các bạn sẽ viết một vài cái tips để giúp cho người khác trở nên dễ quyết đoán hơn. Và remember nhớ là sử dụng những cái từ và cái cụm từ trong cái questionnaire rồi. Đầu tiên các bạn sẽ chuẩn bị cái tips của mình theo cá nhân, sau đó bạn đối chiếu với lại bạn của bạn trong cặp thôi ha. Sau đó bạn chọn ra những cái tips nào mà bạn nghĩ là tốt nhất và sau đó giải thích tại sao. And this is my tip, thì đây là một cái ví dụ của thầy cho các bạn ha. List it out, có nghĩa là đầu tiên là mình sẽ lập ra danh sách giống như các bạn hồi nãy đó, tên là Olivia đúng không ạ? Đúng rồi. Before you pick, write down the pros and cons of each choice. This helps you see things clearly. Thì bạn sẽ viết ra những cái ưu điểm và những cái nhược điểm của cái việc sự lựa chọn đó, và sau đó bạn đối chiếu với những cái lựa chọn khác thì các bạn sẽ cảm thấy là nó sẽ rõ ràng hơn và dễ cho các bạn quyết định hơn. Don't overthink it. Set a timer for small decisions. Once it goes up, choose and move on. Đừng có suy nghĩ quá lên. Bạn chọn cái thời gian cho phù hợp với lại những cái quyết định nhỏ. Sau đó thì các bạn quyết định chọn và sau đó lựa chọn và sau đó đi tiếp. Follow your feelings. Sometimes your first feelings is the right one, especially for smaller stuff. Thì các bạn cũng biết rồi đó, thì bạn nên đi theo cảm xúc mình một chút. Thì thường cái cảm xúc đầu tiên là nó sẽ đúng. Đặc biệt là những cái việc nhỏ. Ha. Nếu như mình thường nói là bức hình đầu tiên chụp xong và bức hình thường là đẹp nhất. Nếu bạn chụp nhiều hơn thì bạn cũng gọi là bức hình đầu tiên. Ok, let's go. Okay, this is your homework. Learn a new vocabulary in lesson 1. Review the key phrases in lesson 1. Prepare for the lesson 2 reading and do page 14 in the workbook. Các bạn nhớ làm bài tập ở nhà cho đúng nhé. And this is the end of our lesson today. And I hope you can understand it clearly. Và thầy hy vọng là các bạn hiểu được cái bài này một cách rõ ràng. Và đây là kết thúc bài học ngày hôm nay. Goodbye and see you again. Chào tạm biệt và hy vọng là có một ngày gặp lại các bạn. Goodbye.